Chào mừng anh em đến với kênh Warpath Shop Màn Thầu. Hôm nay mình sẽ đưa anh em khám phá bản đồ chiến trường L4 tiếp theo, Alexandria. Alexandria thì anh em cũng đã trải qua một mùa rồi nên mình sẽ không nói quá nhiều phần cơ bản. Về tổng thể, map này khá giống Cairo, công trình bản đồ và dầu mỏ. Nhưng điểm mới mẻ và đáng chú ý nhất ở Alexandria mùa này chính là xu bạc mới và cửa hàng L4 mở rộng. Alexandria cập nhật xu bạc mới. Cùng với đó, cửa hàng L4 được mở thêm một trang mua hàng hoàn toàn mới. Trong trang này có rất nhiều món cực kỳ giá trị, bao gồm huy hiệu thành phố, cờ lê lục quân và hải quân, mảnh cấu kiện lục quân, hải quân, không quân và nhiều món đồ giá trị khác. Và đặc biệt nhất, 150 dương mở tượng tướng vàng, tỷ lệ mở ra tướng vàng lên tới 10%. Quá ngon cho anh em săn tướng đúng không nào? Cập nhật quan trọng ở shop L4. Shop L4 mở thêm mảnh vàng, mua bằng 10 xu vàng. Mảnh trang bị sĩ quan không quân có thể mua bằng cả xu bạc và xu vàng. Các vật phẩm còn lại trong shop L4 vẫn giữ như thường lệ. Xu bạc kiếm ở đâu? Nhiều anh em sẽ hỏi xu bạc kiếm kiểu gì? Mình bật mí ngay cho anh em ở đây. Xu bạc có thể kiếm bằng hai cách chính. Cách 1, mua trực tiếp bằng tiền, bằng kim cương với giá như hình. Cách 2, làm quest nhiệm vụ ở chiến trường L4. Các nhiệm vụ bao gồm nhiệm vụ đánh quạ ở các mốc 50 quạ, 100 quạ, 150 quạ, 200 quạ. Cho tới 500 quạ. Nhiệm vụ đánh lô cốt hắc quạ, 20 lô cốt, 50 lô cốt, 80 lô cốt và cho tới 300 lô cốt. Nhiệm vụ thu nhập tài nguyên 50 triệu, 100 triệu, 200 triệu và tới các mốc cao hơn. Nhiệm vụ danh tiếng liên minh. Nhiệm vụ danh tiếng liên minh bao gồm các mốc như sau: 2.000 điểm, 5.000 điểm, 8.000 điểm, 10.000 điểm cho tới 40.000 điểm. Nhiệm vụ tiêu diệt địch. Nhiệm vụ tiêu diệt địch các mốc như 1.000 Q, 3.000 Q cho đến 25.000 Q. Về giới hạn chiến trường, Alexandria vẫn giữ nguyên như mùa trước. Anh em có thể xem chi tiết như hình trên màn hình.
Cảm ơn anh em đã theo dõi video. Đừng quên bấm theo dõi Warpath Shop Màn Thầu để không bỏ lỡ những bản đồ mới, cập nhật shop, mẹo săn tài nguyên và tướng vàng trong Warpath nhé. Bye bye!